hai mặt tiền đường, ngay khu vực trung tâm của phường Tân Thành, thành phố Hồ Chí Minh, 10 sâu 30. Phía trước là đường Trần Phú, cách vòng xoay Hắc Dịch tầm 150 m. Đi thẳng đường Bùi Đình Túy, bên hông là ra đường đại lộ Võ Văn Kiệt, cách đây khoảng tầm 250 m. Và bên kia đại lộ Võ Văn Kiệt đó là khu quy hoạch công nghệ cao 450 ha, 10 m, sâu 30, đất trống, gồm 2 sổ. Một bất động sản cực kỳ đẹp và vị trí cực kỳ là tiềm năng.